chị Hạnh cũng đã khai nhận rằng là chị bảo là không có đâu, là chị tự giấu con thôi, là có ý là muốn hãm hại chị thôi. Bây giờ đến mức con phải đứng ra xin cho mẹ. Hiếu là sẽ từ giờ trở đi sẽ là quyền nuôi dưỡng thuộc về cho anh Hướng và chị Tuyết đây. Con đây. Dạ. Hôm nay bố con mình lên chỗ cơ quan công an để công an nó lấy lời khai. Con đi trốn đi mấy hôm đấy, là tí công an hỏi như thế nào thì con cứ khai đúng rồi nhé. Ai đưa đi con đi này, ai như làm như thế nào thì con cứ bảo rõ công an, này không sợ đâu. Hôm nay có bố với mẹ Tuyết đi lên cùng đấy thôi, mẹ con nó chắc cũng ở ngoài vào thì không lo đâu nhé. Thì mình là cũng được, con còn ít tuổi nên là không biết, thì cái người khác bảo là làm gì thì mình làm theo, đâm ra là nó cũng ảnh hưởng thôi. Thì cảnh sát lấy lời khai để cho nó có đầu đuôi thôi nhé. Không phải lo sợ gì đâu. Sắp được chưa vợ ơi? Được là đi đó. Rồi cái đấy tí cảnh sát nó gọi. Nó đi cùng xe thôi nhỉ vợ nhỉ? Đi cùng xe. Khác đi. Cắt đi thôi ạ. Đi cùng xe chặt á. Nó lớn rồi. Khu nhà ông chú dưới hôm nay lại làm nhà. Chắc là làm nóng sao vậy, mình không đi hộ được chứ. Đây. Thôi còn tôi của mình chưa đi, không đi hộ được. Này. Có việc gì đi hộ nhau. Đây em vợ lại bận. Rồi hôm nay đi tí nữa công an hỏi thì con nói ra sự thật nhá. Con đừng giấu giếm gì nhá. Không sợ đâu, có mẹ có bố rồi. Xem là ai xui con làm những cái gì hoặc là như thế nào đấy, ai rủ con đi các kiểu là hôm qua mẹ cũng đã nói rồi. Thì con cũng nói thế rồi thì thôi thì con hoang mang, mẹ không bố mẹ không dám hỏi con nhiều đâu. Hôm nay lên con bình tĩnh rồi, nay con lên công an hỏi con nói hết nhá. Để túi đây nè. Hai bố con đi đấy. Đi đổi mũ đi con. Em đổi mũ của anh. Con đi xuống dưới kia để chờ đóng cổng anh. Về rửa xe cả dưới.
lên rồi anh. Để mũi đây con đây. Vâng. Để chú nhé. Vâng, anh ạ. Vâng. Chú nhé. Vâng. Con chào anh. Cán bộ. Rồi chị nhé. Vâng. Là nhớ này, cái tình hình là từ hôm qua đến giờ là mình thấy trong người như thế nào rồi? Cháu cũng được xung quanh cứ lo. Lo lắng sợ sệt đúng không? Rồi cái vấn đề này thì hiện tại bây giờ cũng đã giải quyết xong rồi, bây giờ cháu cứ bình tĩnh đi nhé. Thế là anh chị từ hôm qua đến giờ thấy cháu cũng bình thường lại chưa, hay là vẫn còn tình trạng mê man? Nói chung thì cũng thấy cháu nó cũng thấy lo sợ đấy. Kiểu cũng bị nhốt, Bị họ đe dọa ấy. đe dọa và là phải gọi mẹ về lấy tiền về hay là như thế nào đấy, chắc là cháu cũng sợ. Vâng. Bây giờ là tinh thần của cháu là ổn định lại rồi gì, bình thường rồi gì? Là bây giờ xin phép anh chị nhé, mời anh chị ra ngoài một lúc để tôi làm việc với cháu một lúc, sau đấy thì tôi sẽ mời anh chị vào làm việc. Vâng. Không sao đấy. Thế con ở đây với chú cảnh sát. ở đây nhé, với chú cảnh sát con cứ chú cảnh sát hỏi gì với mình cứ nói ra sự như thế nào con cứ nói ra nhé. Con không sợ đâu, con cứ nói đúng đi nhé. Vâng. Thế là chào chú nhé. Anh chị sang phòng bên cạnh uống nước được không? Vâng. Bây giờ cháu cho chú hỏi một chút nhé. Thế cháu ở với cả bố Hướng với cả mẹ Tuyết ấy thì là cháu cảm thấy như thế nào? Sướng à? Thế là chỗ mà bố Hướng với cả mẹ Tuyết khi mà đi học về ấy thì có ép cháu làm việc hay là đánh đập chửi mắng gì không? Không. Không đâu đúng không? Thế cháu cho chú hỏi thêm này. Thế cái hôm mà cháu xin phép chỗ mẹ Tuyết ấy thì bảo là đi về quê hay là về thăm bác gì đấy, thì lý do gì mà cháu lại xin phép như vậy để đi về? Thấy mẹ cháu bảo là cứ đi vào trong nhà bố Hướng xong khách có người ra đón. Lúc đi theo bạn đi xong là không thấy đi qua nhà bác, thấy vé đi vào phòng. Ở anh đấy nhốt cháu trong phòng đấy, xong mẹ cháu bảo ở đấy không được đi đâu. Thế là mẹ đến tận nơi bảo là cháu ở trong đấy, hay là do cái đối tượng kia là bảo là cháu không được ra ngoài thôi? Anh đấy bảo. Mọi việc có chính xác là như thế không? Dạ vâng. Thế từ cái hôm mà cháu bị nhốt đấy thì có thấy mẹ cháu về đấy bao giờ không? Không thấy ạ. Thế anh đấy bảo trong phòng đấy không được đi đâu. Thế cái thời gian mà cháu bị nhốt ấy thì là cái đối tượng kia là có cho cháu ăn uống đầy đủ không, hay là cho nhịn? Vẫn cho ăn uống đầy đủ. Thế cháu có biết cái tên người bắt giữ cháu ở đấy là tên là gì không? Không ạ. Rồi thế cái thời điểm mà cháu từ phòng mà cháu đang bị giam giữ ấy thì chuyển đến cái nơi mà hôm qua mà các chú đi cứu cháu ấy thì cháu có biết gì không? Mẹ cháu không ạ, cháu ngủ xong đến đấy thấy ở đấy luôn. Thế cái lúc mà cháu đang bị giam giữ mà cái nơi hôm qua mà các chú cứu cháu ấy thì cháu có bị đánh đập hay là bị làm gì hay cháu không? Mà có cứ bắt gọi mẹ chuyển tiền cứu cháu.
Là chỉ là bảo cháu là ép buộc là phải gọi cho mẹ để lấy tiền về cứu cháu thôi, Dạ vâng. chứ chưa có đánh đập hay là gì đâu đúng không? Dạ. Có anh người bé gọi cháu xong định lấy cây đánh cháu, có anh người lớn kia bảo thôi không đánh, sợ không được tiền. Rồi ý là chỉ dọn làm cháu thôi đúng không? Dạ vâng. Rồi. Những cái câu hỏi mà chú đã hỏi ấy thì cháu có khẳng định là những cái lời nói này của cháu là sự thật hết không? Cháu khẳng định là sự thật hết ạ. Rồi, chú cảm ơn nhé. Bây giờ ấy, thứ nhất, tôi nói với cháu này, cháu thì còn ít tuổi, chưa hiểu gì cả. Nhưng mà vấn đề ở đây thì lại liên quan đến chỗ mẹ cháu. Cho nên là chú phải cầm lấy lời nói của cháu. Vì mẹ cháu hiện tại đang nằm trong tình trạng mà các chú đang theo dõi. Liên quan đến chỗ mẹ Tuyết nữa, bố Hướng nữa. Cho nên là những cái lời nói của cháu ở đây hiện tại là sẽ là có đủ bằng chứng để các chú giải quyết công việc. Anh ạ, mong sao thằng con nó khai ra sự thật những gì mà con nó đã gặp phải. Vâng. Con nó cũng chỉ là các con nó cũng chỉ khai là mẹ nó bảo đi hay như nào thôi, hay là xong như nào đi. Tiếp theo ấy, là bị nhốt, là bị bắt thế. Đợt này chắc là mình cho con đi học trường nội trú thôi nhỉ. Vâng. Không cho đi học ở ngoài nhé. Ở ngoài thì nó không được chặt chẽ. Đi vào Vâng. trường nội trú thì người ta chặt chẽ hơn, không cho đi ra ngoài đi linh tinh. Ví dụ là học sinh nó không được đi ra ngoài tự nhiên ấy, Không được ra quán các thứ nhỉ. không ra ngoài tự nhiên ấy, Vâng. thì có khi mai ra mới an toàn được. Đúng, xong là 1-2 tháng mà cho nó về lần. 1 tháng mình đi thăm 1 lần. Vâng. Cho con đi học nội trú đi. Mình đi thăm đến hè đến riêng rồi mình đón về ở nhà mình. Lần sau mình cũng có một bài học, không được con cho thả lỏng con như thế. Đi đâu thì phải có người quen hơn đưa đi. May quá con không bị làm sao. Và thôi bây giờ con đã về với mình rồi thì cũng Cô hạnh cô chú tốt cho thấy bên đây nhỉ. vâng. Bây giờ cháu tạm thời là cháu sang phòng bên cạnh ngồi nói chuyện với bố mẹ nhé. Khi nào chú cần chú sẽ gọi cháu lên đây. Rồi, con đi đi. Con, đây con ngồi đi đi, mình ngồi đây. Con hỏi con nói gì con người đi. Chú công an lấy lời khai hết của con chưa? Rồi. Vâng. Thế con khai hết cho chú biết hết về lịch. Con khai hết. Con nói hết những cái gì xảy ra là con bảo chú công an hết rồi gì. Dạ vâng. Vâng. Thế là Bây giờ con tự ý đi đâu con nhé. Mấy hôm nữa bố mẹ xin cho con đi học trường nội trú nhé. Con đồng ý không? Đi học trường nội trú thì mới không sợ. đi ra cái trường nội trú có bảo vệ chặt chẽ hơn, xong là con cũng học tốt hơn nhé. Vâng. Em có cảnh sát ạ? Rồi, thưa anh nào. Là gì nào? Cảnh sát cho tôi hỏi con của tôi Hiếu với lại anh Hướng chị Tuyết lên đây chưa ạ? Rồi, có lên rồi. Tôi cũng đã làm việc rồi. Bây giờ tôi sẽ làm việc với chị. Chị Hành này. Bây giờ tôi hỏi chị nhé. Lý do vì sao mà chị lại tự ý đi đưa con đi giấu như thế? Thưa cán bộ, tôi chỉ muốn
làm cho chị Tuyết hiểu nhầm thôi. Trước là tôi ở nhà chị Tuyết, xong là bị chị Tuyết cho làm việc, thì tôi với lại chị Tuyết lại còn quay nhiều đoạn video của tôi, thì dọa tôi bảo là nếu mà tôi ấy thì bà Tuyết lại gửi cho cán bộ, thì tôi mới nảy sinh ý định là làm cho chị Tuyết với lại anh Hướng hiểu nhầm chị Tuyết, để chị Tuyết bỏ anh Hướng thôi. Tôi không có ý là tôi là không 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 muốn con tôi bị như thế. Thì con tôi cũng có gọi cho con của tôi bảo là đi xuống nhà bác chơi, con của tôi ra đường thì cho thằng Dũng đi đón để về nhà bác, nhưng mà tôi lại đưa con của tôi đi giấu để làm cho chị Tuyết mọi người nghi ngờ chị Tuyết có ý đồ xấu với con của tôi. Cán bộ ạ, tôi cũng không ngờ là cái thằng Trường nó lại lợi dụng cái sơ hở của tôi, là nó theo dõi tôi từ lúc nào tôi cũng không biết. Và con của tôi thì cho thằng Dũng đưa đi để bảo Dũng trông nó cho nó cẩn thận, nhưng mà lại thằng Trường nó lại về mua cho cả thằng Dũng, là bắt cóc luôn cả con của tôi. Cán bộ ạ. Rồi. Thế tại sao, lý do tại sao mà để Trường bắt cóc con chị? Cán bộ ạ, trước tôi có làm ăn, nhưng mà làm ăn thua lỗ. Tôi có vay của đội kia một số tiền, nhưng mà bây giờ là cả tiền lãi nữa là quá nhiều, tôi không thể trả được, và họ cũng kiện tôi đi tù một lần vì số tiền đấy. Bây giờ tôi cũng ra tù cải tạo xong rồi, nhưng mà vẫn chưa trả được họ. Bây giờ họ vẫn bắt tôi trả số tiền đấy. Hiện tại là tôi còn nuôi con nhỏ không thể đi kiếm tiền để trả số tiền đấy được, đủ để trả họ. Thì tôi biết tôi sai rồi, tôi giấu con của tôi là làm ảnh hưởng đến chị Tuyết và ảnh hưởng đến tâm lý con của tôi cũng biết sai rồi. Xin cán bộ đừng có cho tôi vào tù nữa, tôi sẽ đi một nơi nào đó làm ăn thật xa. Chị có biết với những cái hành động và những cái việc mà chị đã làm đấy như thế này là đang vi phạm pháp luật không? Vừa hại con cái của chị, vừa có ý định hãm hại chị Tuyết, còn bây giờ là ảnh hưởng đến cả bản thân của chị nữa. Tôi biết sai rồi cán bộ. Tôi sẽ đi xin lỗi anh Hướng với chị Tuyết để họ tha lỗi cho tôi. Cái việc này ấy, ở chỗ anh Hướng với chị Tuyết có đồng ý tha lỗi cho chị hay không thì tí nữa hai người sẽ tự giải quyết. Còn cái việc mà chị đã cố tình có ý định hãm hại cho chị Tuyết, bây giờ nếu mà chị Tuyết khởi kiện, cô đã từng đi cải tạo về, cô biết rồi đấy, kiểu gì thì sẽ phải vào lại đấy. Cán bộ tôi xin không cho tôi vào trại nữa. Tôi đi làm ăn để nuôi con. Cái việc mà cho chị vào trại hay không là không phải quyền quyết định của tôi. Tôi làm theo đúng pháp luật. Nếu mà chị Tuyết có ý định khởi kiện đối với chị thì lúc đấy là một câu chuyện khác. Bây giờ chị làm thế nào để nói chuyện với chị Tuyết? Nếu mà chị Tuyết không khởi kiện thì đồng ý giải hòa thì chị sẽ phải phạt hành chính thôi. Vâng. Chúng tôi cũng đã theo dõi chị từ cái hôm mà lúc đầu chị lên đây, lên chỗ nhà anh Hướng và cả chị Tuyết. Và theo như chúng tôi điều tra được là cái thời điểm mà chị sinh con ở dưới quê ấy, chị không hề nuôi mà chị đưa cho bác nuôi, đúng không? Dạ, đúng rồi. Sau đấy chị có phải đi làm ăn gì đâu, chị chơi bời, sau đấy vì nợ tiền xong chị mới đi vay tiền. Và sau khi mà lúc đấy mà bị ấy thì sau khi mà chị vào trại, ra trại thì chị mới bắt đầu đưa con lên đây để tìm chỗ anh Hướng.
Mà trong khi đấy, sau khi mà lên đây rồi mà chị còn lại còn trộm đem cả con đi nữa. Hồ sơ thì chúng tôi đã có đầy đủ ở đây hết rồi. Vâng. Từ đầu tôi chỉ để xem là chị có thành khẩn khai báo hay không thôi. Theo chúng tôi nắm được thì là anh còn đưa con, chị còn đưa con của chị đến đây là giấu anh trai của chị và đưa đến đây. Với cái sự việc như thế mà chị lên đây chị lại khai báo bảo là chị không có người nhà đâu, và chị đi làm ăn xa mà chị lên đây chị sinh sống thôi, nuôi con từ nhỏ. Cán bộ ạ, bởi vì tôi nợ đội xã hội đen một số tiền quá lớn, nên là tôi không có cách nào để trả. Tôi mới đưa con lên trên này để gặp anh Hướng, để mong anh Hướng giúp đỡ tôi trả nợ. Và tôi cũng không suy nghĩ được nhiều, nghĩ nhiều quá mà tôi mới làm những chuyện dại dột như thế này. Thì xin cán bộ giảm nhẹ tội cho tôi để tôi đi làm ăn để nuôi con ạ. Bây giờ ấy, chị bảo chị nuôi con, nhưng mà lên đây anh Hướng anh đã bảo rằng là anh ấy đồng ý giúp đỡ chị nuôi con, mà thậm chí là cho chị cả một khoản tiền để chị ra ngoài làm ăn hay là tự sinh sống bên ngoài, nhưng mà chị vẫn khăng khăng là muốn ở lại đây cơ. Ý của tôi là từ đợt trước là tôi đưa con ở đây là tôi muốn con của tôi ở đây, xong là khi nào có điều kiện thích hợp, phù hợp, có hoàn cảnh thì tôi mới thưa với anh Hướng với lại mẹ anh Hướng để anh Hướng và mẹ anh Hướng giúp tôi trả một số tiền ở trong tôi nợ xã hội đen đấy. Nhưng mà tôi chưa kịp nói với anh Hướng thì mọi chuyện đã do tôi tạo ra như thế này rồi, thì bây giờ tôi mong cán bộ giảm nhẹ tội cho tôi, không cho tôi vào tù cải tạo để tôi đi làm ăn xa, để tôi còn về trả nợ nuôi con nữa. Cái số tiền chính xác của chị nợ là bao nhiêu? Trước đây tôi nợ 300 nhưng mà tôi trả được 100 rồi, còn nợ 200. Họ kiện tôi đi cải tạo về thì bây giờ họ lại tính tiền lãi của tôi lại lên đến 500 rồi cán bộ ạ. Rồi, cái việc này của chị ấy, chị phải nhớ kỹ rằng là những cái lời nói của chị tôi ghi chép lại rất là đầy đủ. Có gì mà tôi đối chiếu mà thấy sai thì lúc đấy thì chị phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, hiểu chưa? Và bây giờ tôi sẽ mời chỗ anh Hướng, chị Tuyết và con của chị nữa lên đây để chúng ta làm việc. Chị ngồi đây đợi tôi một lát, tôi sang gọi anh chị Hướng ra làm việc. Vâng. Anh chị lên trên phòng làm việc đấy. Vâng. Vâng. Chắc là mẹ uống nước đi. Đấy là con ngồi gần mẹ đi. Chị sang đây. Đây ngồi đi. Con ngồi gần mẹ. Anh không ngồi xuống. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu làm việc nhé. Anh Hướng ạ, chị Tuyết. Vâng. Bây giờ mọi việc thì hiện tại thì tôi cũng đã nắm được hết rồi. Tất cả mọi thứ thì tôi đã có ghi chép đầy đủ từ lời khai của Hiếu và chỗ chị Hạnh đây. Bây giờ tôi mời anh chị đến đây ấy, mục đích là hỏi ý kiến của anh chị là anh chị muốn giải quyết như thế nào. Bây giờ chỗ chị Hạnh chị cũng đã khai nhận rằng là từ trước là cái vụ mà chị Hạnh lên trình báo với tôi bảo là chị có đánh đập và đuổi cháu Hiếu đi. Nhưng mà mọi việc thì chị Hạnh cũng đã khai nhận rằng là chị bảo là không có đâu, là chị tự giấu con thôi, là có ý là muốn hãm hại chị thôi. Đấy. Bây giờ tôi hỏi ý kiến của chị là chị muốn kiện cáo hay không, hay là chỉ là muốn giải hòa cho cả hai bên. Đấy là chị. Vâng.
thưa cảnh sát, thì nói thật là hai vợ chồng tôi thì cũng không ngờ là chị Hạnh chị lại có cái ý đồ như thế. Thì thật ra thì vợ chồng tôi thì đối với lại con ấy thì cũng thật ra thì con cũng không phải con đẻ của tôi đâu, con thì do chị Hạnh đẻ, con đẻ của chị Hạnh và cũng là con của chồng tôi. Thì trước đây là chuyện của hai người quá khứ, thì cũng bây giờ cũng gọi là có đứa con ở đây, thì tôi cũng xem con cũng là như con đẻ của tôi thôi, thì tôi cũng chả có ý đồ gì cả. Nhưng mà trong quá trình là chị Hạnh là chị không biết chị suy nghĩ thế nào thì chị lại đổ tội cho tôi như thế. Thì bây giờ thì mới xảy ra chuyện như thế, thì theo tôi thì tôi cũng muốn làm theo pháp luật thôi. Bây giờ là tôi, bởi vì chị Hạnh chị có cái ý đồ xấu như thế thì chắc là chuyện này tôi cũng không tha thứ được đâu cảnh sát ạ. Mong cảnh sát là cứ theo pháp luật mà làm. Anh Hướng là bây giờ không biết là ý kiến của anh thế nào, còn em thì em chắc là em cũng không, chuyện này cũng không tha thứ được cho chị Hạnh đâu, bởi vì là chị Hạnh có ý đồ là hãm hại vợ chồng tôi đến mức độ như thế. Thì còn may là Hiếu nó không xảy ra chuyện gì, nếu mà xảy ra chuyện gì chắc chắn là tôi là cái người là phải gánh tội rất là nặng rồi. Nhưng mà may là cảnh sát cũng đã kịp thời để giải cứu con, thì vợ chồng tôi rất là biết ơn. Thưa cán bộ, theo tôi ấy, thì cái việc này thì do chỗ cô Hạnh cô gây ra, thì Toàn có ý đồ gây hại cho hai vợ chồng tôi với lại vợ tôi, nên là cán bộ cứ xem xét mà làm đúng theo nguyên tắc, theo luật thôi, không thì không để cho những người muốn đi hại người khác như thế được, vô oan người khác như thế được đâu. Cho nên là việc này cứ phải làm vì có pháp luật để cho làm nó công bằng văn minh, người nào sai người ấy chịu. Đấy, chị Hạnh, Vâng. bây giờ chị biết cái tội của chị chưa? Bây giờ anh Hướng và cả chị Tuyết là không đồng ý hòa giải đâu. Chị trước đây đã có sổ đen ở trên hệ thống, và bây giờ với những cái số việc chị đã làm hiện tại chúng tôi nắm được, thì bây giờ chị lại tiếp tục vào trại thôi. Thưa cán bộ, chị Tuyết với anh Hướng, trước đây thì em cũng có lỗi với chị nhiều lắm. Từ cái lúc em đưa con về gặp anh Hướng là trong đầu của em chỉ có nghĩ là tiền thôi, lúc nào cũng muốn tiền, với lại để tạo cho anh Hướng nhiều nhân chị để bỏ chị với sống với em, thì anh Hướng giúp em trả nợ thôi. Em không ngờ là em hôm nọ em lấy con của em đi giấu, xong là không ngờ em lại hại con của em và hại luôn cả bản thân của em. Bây giờ em mong anh chị bỏ qua những lỗi lầm của em, và vì con của em thì em muốn chị Tuyết lại bỏ qua cho em, thì em sẽ đi làm ăn làm sao mà em cho con của em ở với anh chị nuôi cho em. Lâu lâu em về thăm một lần cũng được. Với thưa cán bộ là bây giờ chị Hạnh cô Hạnh cô đã nói như thế, thì bây giờ tôi cũng xin phép cán bộ để nói vài lời với lại chị Hạnh được không? Rồi, chị cứ nói đi. Cô Hạnh nhé, Vâng. ở trước pháp luật có cảnh sát ở đây, tôi cũng nói cho cô biết này. Trong thời gian qua ấy, từ lúc cô xuất hiện ấy thì làm cho gia đình tôi rất là nhiều cái. Thứ nhất là vợ chồng tôi thì anh Hướng đây thì cũng là một người hiểu biết, thì cũng không nói gì, cũng không đối xử với tôi thế này thế kia cả. Anh Hướng anh rất là tốt, nhưng mà còn về phía chị ấy thì chị có ý định này kia, thì thật ra vợ chồng tôi cũng đã cảnh giác rồi, nhưng mà không ngờ cô vẫn cố tình hãm hại, lấy đứa con của mình ra để làm trò đùa, thì để hại vợ chồng tôi lần thứ hai nữa. Thì bây giờ tôi nghĩ thì cái việc này chắc chắn là vợ chồng tôi sẽ không cho cô xin xỏ gì đâu, và không tha thứ cho cô được. Thì ở đây trước mặt con
Thì bây giờ đấy, cô làm như thế, bây giờ cô coi lại mình xem mình có đứa con của mình có một người mẹ giống như cô thì cô cảm thấy là như thế nào, và cô có biết là cô làm như thế. Bây giờ cô đã từng đi cải tạo rồi đúng không? Lúc nãy tôi nghe công an nói rồi, tôi chả biết trước đây cô như thế nào, tôi không cần biết, nhưng mà tôi nghe thấy cảnh sát nói thì tôi cũng nắm được một chút là cô là một người mẹ bây giờ sinh con ra mà cô không sống cho nó đàng hoàng để trong sạch cho con nó sau này nó có tương lai, mà cô lại đi làm những cái chuyện, gây những cái chuyện như thế. Bây giờ cô như thế này thì con sau này thì nó có gì tương lai nữa. Bây giờ cô thử nghĩ xem, trong khi đó cô toàn nghĩ cho bản thân của cô thôi, mà lúc nào cô mở miệng mở mồm ra nói hai vợ chồng tôi, và lúc nào cũng bảo là vì con thế này thế kia, nhưng mà thực tế là vì bản thân của cô mới làm đến cái mức độ như thế, mà dám lấy con của mình ra làm trò đùa, cho hai vợ chồng tôi lo lắng đi tìm con khắp nơi, trong khi đó còn vất vả cho cả cảnh sát nữa, đi tìm khắp nơi. Thế bây giờ cô nghĩ xem cái chuyện như thế này thì ai mà tha thứ cho cô được? Cô coi lại mình đi, tại sao cô làm đối xử với vợ chồng tôi như thế? Tôi có cái gì mà có tội với cô mà cô hãm hại tôi đến mức độ như thế? Mà trong khi đó tôi cũng coi con của cô cũng như là con của tôi, vì chồng tôi cho nên là tôi cũng thương thằng con cũng như con đẻ của tôi. Mà trong khi đó cô còn lên báo cáo công an là đổ ai cho tôi là tôi đánh đập con của cô này kia, con của cô mới bỏ đi. Nhưng mà hóa ra là cô đem của con của cô đi giấu, ngược lại là cô lại đi hãm hại tôi như thế. Nếu mà câu chuyện này mà cảnh sát mà không phát hiện ra ấy, thì coi như là bây giờ là bao nhiêu tội là cô đã đổ lên đầu tôi hết rồi. Thế cho nên là tôi không tha thứ cho cô đâu. Cô muốn xin xỏ thì xin thôi. Bây giờ có thằng con ở đây tôi cũng nói trước mặt con như thế. Đấy, còn anh Hướng thì bây giờ em quyết định em không tha thứ cho cô Hạnh nữa anh ạ. Bây giờ anh làm thế nào thì làm. Thưa cán bộ, với lại cô Hạnh, cô nghe cái vợ tôi nói rồi. Theo tôi ấy, thì tôi cũng vẫn theo quan điểm của vợ thôi, cán bộ ạ. Bố ơi, mẹ tôi tha lỗi cho mẹ con. Tha lỗi cho mẹ con á? Đúng không? Cho mẹ con làm lại những sai lầm mẹ đã gây ra. Hiếu à? Chị tha cho em đi để em sẽ giao con cho anh chị nuôi, xong là em đi làm ăn xa, lâu lâu em sẽ về thăm con rồi chị ạ. Bây giờ em cũng có biết lỗi của em gây hại cho anh chị rất nhiều rồi, và em cũng không có mặt mũi nào ở đây nữa, xong là em đi làm ăn xa rồi. Hiếu ơi, Dạ. bây giờ mẹ muốn nói với con thế này. Thật ra thì mẹ con gây những cái tội lỗi như thế thì mẹ con có ý định là hãm hại mẹ. Với lại bố thì bây giờ con cũng biết rồi, mẹ biết là con cũng lớn, con cũng hiểu được cái chuyện này rồi. Nhưng mà bây giờ mẹ muốn là mẹ con phải đi trong pháp luật trừng trị thì sau này mẹ con mới rút được kinh nghiệm. Thì bây giờ con thấy con nói như thế thì thật sự mẹ rất đau lòng lắm. Thôi, nhưng mà vì con. Thôi mẹ vì con thì mẹ sẽ tha thứ cho mẹ con một lần. Nhưng mà với điều kiện là mẹ con phải hứa với mẹ với bố lần sau sẽ không bao giờ được tái phạm như thế nữa, và sẽ bảo mẹ con sẽ làm một cái giấy cam kết. Con có đồng ý không? Sau là mẹ cũng muốn con nhắc nhở mẹ con vài câu để mẹ con, vì con mà mẹ con sẽ sống thật tốt và sau này sẽ là một người có ích cho xã hội. Chị ạ, vì con của em chị hãy nghĩ cho con, đó là bỏ qua cho em sẽ đi làm ăn xa, và vì tương lai của con thì em cũng còn muốn vào trại nữa để mai này ảnh hưởng đến danh tiếng của con. Đến lúc đấy con đi học xin việc làm khó khăn, mong anh chị bỏ qua cho em
thì em không vào trại cải tạo nữa, để sau này con học hết thì con đi xin việc họ điều tra lý lịch thì em mới không có lỗi với con để lý lịch xấu cho con ấy. Hiểu rồi. Bây giờ con muốn nói gì với mẹ của con? Thôi con cảm ơn mẹ, cảm ơn bố. Mẹ thương mẹ. Nhìn mặt mẹ đi con, không sao đâu mà, cứ nhìn mặt mẹ đi. Con từ nay con ở với em, mẹ Tuyết với bố thì con chịu khó học hành, với lại học chăm chỉ và nghe lời bố mẹ nhé. Vâng, đưa mẹ đừng làm người xấu nữa. Nhìn vào mặt mẹ đi con. Vâng, mẹ sẽ không làm người xấu nữa. Từ nay trở đi mẹ sẽ làm người tốt, để sau này con lớn thì con mới cố cũng ăn việc làm không giống mẹ. Đấy, Cô nhìn thấy chưa? Bây giờ đến một đứa trẻ mà cũng phải xin xỏ cho cô, thế bây giờ cô xem là mình như thế nào. Từ giờ trở đi ấy, tôi nói thật sự là tôi cũng vì thằng con thì thấy thằng bé nó như thế thì tôi cũng thấy đau lòng. Thì thôi thì cô đã biết hối hận như thế rồi, thì tôi cũng mong cô là từ giờ trở đi là cô đi ra ngoài xã hội cô hãy làm một người thật tốt, và sau này là có thể là thỉnh thoảng cô có thể là cô về thăm con cũng được. Nhưng mà bây giờ tôi cũng muốn hỏi ý kiến của Hiếu là con bây giờ con muốn đi với mẹ hay là muốn ở với mẹ với lại bố? Con muốn ở với bố mẹ. Con bây giờ ở bố mẹ. Thế con suy nghĩ chắc chắn chưa? con muốn ở với mẹ Tuyết hay là ở mẹ Hạnh? Con muốn ở với mẹ Tuyết với bố. Vâng. Thế con nghĩ chắc chắn chưa? Chắc rồi. Chắc rồi. Đấy, cô Hạnh cô biết chưa? Cô làm những cái việc như thế này cô thấy ảnh hưởng đến con cái chưa? Bây giờ đến mức con phải đứng ra xin cho mẹ, cho cô. Đấy, cô thấy xấu hổ không? Việc này cô làm cô thấy có trái cái lương tâm không? Vâng, em cảm ơn anh chị nhấn nhiều. Thôi anh ạ, bây giờ cô Hạnh cô cũng đã xin như thế rồi, với lại cũng con như thế rồi thì bây giờ cũng mình cũng nói với cảnh sát là bây giờ cảnh sát làm một cái tờ cam kết để cho chị với lại chỗ cô Hạnh với lại con nữa là ký cam kết vào là từ giờ trở đi là nếu mà cô Hạnh con của cô thì ở với chị với lại bố nó thì cô Hạnh cô phải đồng ý với cái điều kiện của chị đưa ra. Nếu mà cô Hạnh đồng ý được thì chị sẽ tha thứ cho cô ấy. Cô Hạnh ấy, cô là đúng là vì đứa con cho nên là mấy hai vợ chồng tôi mới thương lượng cô thôi, chứ còn thật không vì đứa con thì cô làm những cái trái pháp luật này thì cô không thể tránh khỏi nhà giam được. Nhưng mà vì thằng Hiếu tôi cũng nghĩ là con của cô nên là tôi cũng phải rộng lòng tha thứ cho cô. Từ giờ trở đi cô sẽ phải nghĩ lại khác đi, không được đi hại người khác và làm ăn là tốt vào, chính đáng vào. Không thì cô suốt ngày cô cứ làm đổi như thế này, trốn tránh pháp luật này là cô khắc khổ cô đấy, mà ảnh hưởng cho con. Con bây giờ con cũng lớn rồi, mình làm cái việc không tốt thì cũng con nó nghĩ khác, cho nên là cô phải nghiên cứu mà phải làm người tốt đi để con cái noi theo, làm gương cho con cái. Theo ý kiến của tôi thì nhắc nhở ít cho cô, thế là cô cũng là người hiểu biết, cho nên là cán bộ theo ý kiến của tôi cũng như vậy thôi. Rồi. Câu chuyện của mọi người thì tôi cũng đã nghe rõ hết. Bây giờ là chú sẽ hỏi Hiếu này. Bây giờ ý của cháu là muốn ở cùng với bố Hướng với mẹ Tuyết đây đúng không? Vâng. Rồi, bây giờ mọi người cũng đã nói như vậy rồi thì tôi sẽ làm một cái bản cam kết để cho anh chị. Vì thứ nhất thì chỗ anh Hướng đây cũng là bố đẻ của Hiếu, có quyền nuôi dưỡng đối với cháu. Bây giờ chỗ chị Hạnh thì thứ nhất là không đủ khả năng để nuôi con cái,
Và hiện tại cho chị Hạnh, bây giờ nếu mà chỗ chị Tuyết đã đồng ý là không truy cứu trách nhiệm của chị nữa thì chị sẽ phải lên bây giờ tôi sẽ lập biên bản và sau đấy chị sẽ phải nộp hành chính, chị nhớ chưa? Bây giờ tôi sẽ viết một cái biên bản để cho Hiếu là sẽ từ giờ trở đi sẽ là quyền nuôi dưỡng thuộc về cho anh Hướng và chị Tuyết đây. Chị vẫn có quyền đến thăm hỏi con cái, nhưng mà trên biên bản tôi sẽ ghi rõ ràng nếu mà từ giờ về sau mà chị có ý định quay lại tranh chấp quyền nuôi con hay là có ý định quay lại hãm hại đối với anh Hướng chị Tuyết đây thì lúc đấy chính xác là chị sẽ phải đi vào tù vĩnh viễn, không còn được cơ hội ra ngoài nữa. Đối với cái biên bản ký ở trên này là ký xác nhận đối với pháp luật, hiểu rõ chưa? Rồi, bây giờ hiện tại thì biên bản tôi cũng đã viết xong. Bây giờ anh chị Hiếu này và mọi người còn ý kiến gì nữa không? Vâng, thế thì thưa chú Hiệp ra là bây giờ tôi có một vài ý kiến. Thì bây giờ nếu mà chị Hạnh mà từ giờ trở đi mà vợ chồng tôi, con nó đã đồng ý là ở với vợ chồng tôi rồi, mà sau khi thì chị Hạnh là mẹ của thằng bé thì cũng có quyền thăm thôi, thì nhưng mà thỉnh thoảng về thăm ấy thì có thể là về thăm thì phải mang một cái gọi là một cái tính tốt để về thăm con thực tế, chứ không phải là lại có cái ý định về để mà hãm hại này kia. Nếu mà có cái ý định đấy thì lúc đấy thì tôi sẽ là khởi kiện tiếp. Rồi, vấn đề này của chị tôi trong bản tôi cũng đã ghi rất rõ ràng. Một lúc nữa mọi người ký mọi người sẽ phải đọc lại. Vâng. Và sau đó thì chị Hạnh thì sau này cũng không có quyền về để mà đòi thừa kế tài sản cùng con này kia, là cái đấy là vợ chồng tôi cũng không đồng ý, thì mong cảnh sát không nhiều trong đó cho tí chị Hạnh ký vào. Còn cái tài sản thừa kế các thứ đấy là do vợ chồng, hai vợ chồng tôi là làm sao này, đây là cô Hạnh phải biết, sau này tôi cho Hiếu cái gì đấy là quyền của bạn tôi, chứ không phải là cô phải yêu cầu phải viết di chúc nọ kia đâu. Đấy. Xong với lại cô Hạnh có thể là cô Hạnh cô đi lấy chồng hay đi đâu đấy thì cũng không liên quan đến vợ chồng tôi. Không, vấn đề đấy là vấn đề ngoài lề của hai bên thôi, không liên quan gì đến vụ việc này cả. Vâng, xong là với lại chị Hạnh đừng có từ giờ trở đi là không được về quấy nhiễu vợ chồng tôi. Xong là không được về xúi giục con, ví dụ là về thăm con là không được xúi giục con này kia. Thứ nhất là những cái việc thì chị nói thì tôi đã ghi ở trong này hết rồi. Và tôi cũng đã có những cái lời nói với chỗ chị Hạnh đây và chị cũng đã đồng ý rồi. Đấy. Bây giờ anh Hướng còn vấn đề gì nữa không? Vâng, thưa các bộ, với lại cô Hạnh ạ, vừa nãy tôi cũng nói với cô như thế thôi, cô cũng là người hiểu biết thôi, tôi cũng không cần nói gì nhiều nữa. Cán bộ ạ, ý kiến của tôi cũng là hết thôi. Được rồi. Thế bây giờ chị Hạnh, chị đọc rõ biên bản đi nhá. Đấy, chị ký vào đây thôi. Cô đọc rõ vào những cái điều khoản ở trong biên bản này có hết đấy nhá. Sau cô khi chị không bao giờ có được tái phạm nữa. Nếu mà cô tái phạm một lần nữa thì lúc đó đừng có mà xin tôi nữa. Tôi sẽ không bao giờ tôi tha cho cô ra đâu. Đấy, bây giờ vì cô mà cô đã ra nông nỗi như thế. Cái đấy là gậy ông tự đập lưng ông ấy, cô có hiểu câu đấy không? Cô không phải khóc đâu, khóc vì giờ này. anh chị ký này. Ký đâu ra? Đây. Con không phải ký đâu. Có. Không phải ký đâu. Chưa, từ giờ trở đi con sẽ ở với bố mẹ nhé. Đấy. Đấy, cô biết không? Cô giờ này cô không phải khóc. Khóc không phải có ích lợi gì đâu. Rồi, bây giờ cháu ký vào đây chú nhá. Ghi rõ ở trên này chú. Rồi. Việc này bây giờ cũng đã giải quyết xong nhá.
biên bản cũng đã ghi rõ hết, mọi người đã ký rồi. Thôi bây giờ anh chị có thể về và đưa cháu về. Bây giờ còn cho chạy lại với tôi một chút, còn một chút việc nữa. Con chào mẹ đi con. Con chào mẹ. Bảo mẹ là từ giờ trở đi mẹ phải làm người tốt đi. Nói vài lời câu với mẹ đi. Con giữ sức khỏe. Đấy cô thì cô cứ yên tâm đi, con của cô ở với tôi thì cô không phải nghĩ ngợi gì, cô cứ đi làm ăn đi, xong là làm một người công dân thật tốt mà. Thì lúc nào cô có thể là 2-3 tháng cô có thể về thăm con một lần. Anh mình đi về đi. Bây giờ công việc nó xong rồi. Cảm ơn chú Cảnh Khang nhé. Rồi, Có bây gì giờ chị về. thì không biết vợ chồng anh chị biết nói thế nào. Chị tất cả cảm ơn Chị ơi, em nhớ chị chăm sóc con em nhé. tất nhiên rồi, cô cứ yên tâm đi. Em cảm ơn chị. Rồi, anh chị cứ về đi. Yêu. Yêu. Ở với bố Hướng với mẹ Tuyết này, con nghe lời bố Hướng với mẹ Tuyết nhé. Dạ vâng. Mẹ cũng thương con, nhưng mà bây giờ mẹ phạm tội rồi thì mẹ không thể nuôi con được nữa. Con mẹ đi làm lấy tiền, lâu lâu mẹ về thăm con một lần con nhé. Dạ vâng. Thôi cô ạ, bây giờ cô đã biết hối hận như thế rồi thì từ giờ trở đi tôi cũng mong cô là giữ gìn sức khỏe và đi làm ăn thật tốt. Thì vợ chồng tôi sẽ chăm sóc thằng con, cô không phải nghĩ đâu. Con ở với bố nó thì thật sự là không sao đâu. Em xấu hổ với chị quá. Chị ạ, em cảm ơn chị nhiều mà chị đã không bỏ em vào tù. Chị đã bây giờ lại nuôi thêm con của em nữa. Em không biết nói gì hơn. Em cũng chỉ biết nói lời cảm ơn chị thôi. Được rồi, cô biết hối hận như thế rồi, Hiếu ơi mình đi thôi con. Em xấu hổ con với lại anh chị. Cô biết hối hận là thế là tốt rồi. Thôi cô nói nhiều nữa ở đây ở chỗ mẹ Thanh. Cô Hạnh, cô yên tâm đi, hai vợ chồng tôi đưa con đi ăn học thôi, cô không phải suy nghĩ gì nhiều. Vâng. Đấy, chị thấy cái tội của mình rồi đấy. Con mẹ lại làm việc tấm. Sao đấy con? Không phải khóc với con lên. Hiếu. Hiếu. Con à, con đừng khóc đấy con. Không sao đâu, sao thế không con? sao đâu, không sao đâu, đi ở với bố Hướng mẹ chết không sao đâu, mẹ con nhất thời nghĩ không thông suốt cho nên mẹ con mới làm thế thôi. Rồi, Thôi mẹ bây giờ- con mai làm người tốt thôi, con yên tâm đi, không lo nữa. Mẹ con thôi con. Thôi con đổi mốt cho là đi về làm cơm anh đưa anh ấy không? Ừ. Không như này nhé. Con ngồi xem bố nhé. Ôi. Ngồi xem bố đi. Đấy. Chỉ vì là một phút nông nổi của chị thôi, bây giờ gây ảnh hưởng đến cả con cái, đến cả bản thân chị cũng phải đi như vậy. Vâng, em biết sai rồi con rồi. Thôi bây giờ việc còn lại thì nó cũng nhanh thôi. Bây giờ chị sẽ ký vào cái biên bản lời khai của chị từ đầu đến cuối, là những cái lời khai của chị ấy trước thì bây giờ chị phải ký xác nhận cho tôi là những cái lời khai này của chị là sự thật, để chúng tôi có căn cứ để giải quyết. Bây giờ chị ký đi, ký vào đây thôi. Sau khi chị ký xong những cái lời khai này của chị thì chúng tôi có bằng chứng để sau này chúng tôi tiếp tục làm việc. Trong khoảng thời gian này chị chưa được phép đi làm, đi ra khỏi địa phương, chúng tôi vẫn cần sẽ phải mời chị lên đây để phối hợp làm việc rõ ở chỗ đối tượng Trường với cả Dũng kia. Vâng. Cần chị lên đây, khi nào chúng tôi gọi thì chị phải có mặt ở trên này để phối hợp làm việc, chị hiểu chưa? Rồi
mọi việc thì cũng đã xong rồi đấy. Tôi chỉ muốn nhắc chị thêm một câu nữa thôi, Vâng. là bây giờ quyền nuôi con là thuộc về chỗ anh Hướng và chị Tuyết rồi. Vâng. Bây giờ chị có đi làm đi đâu muốn về thăm nuôi con thì chị nên giữ một cái gọi là cái tinh thần và cái sự lương thiện của mình đi, chứ đừng có đem cái tội ác của mình đem vào vừa dồn dập vào chỗ con cái Vâng. và ảnh hưởng đến chỗ anh chị Tuyết. Lúc đấy lại câu chuyện khác. Vâng. Cô ấy thì là nên suy nghĩ đi, chứ không thì cô làm như vậy là vừa ảnh hưởng tâm lý cho Hiếu và ảnh hưởng đến người khác nữa. Bây giờ cô làm ảnh hưởng như vậy, bây giờ tự hại bản thân của cô thôi. Vâng. Tôi biết sai rồi cán bộ ạ. Mà tôi cũng xin cán bộ mai làm việc với chỗ trường tôi trước đây tôi vay tiền kia là cán bộ hãy làm rõ với họ là bảo tôi chỉ trả tiền gốc thôi, không cho trả tiền lãi nữa. Bây giờ tiền gốc của tôi chỉ nợ 200 triệu thôi, bây giờ tính tiền lãi lên là 500 triệu thì tôi không có khả năng để trả. Cán bộ ấy giúp tôi làm rõ việc của tôi ở với chỗ trường kia. Rồi, cái việc chị đề xuất tôi sẽ phải nói lại với chị như này. Sự cuộc sống như này ấy thì là mình có vay thì phải có trả. Vâng. Mà người ta vay cho vay thì chắc chắn người ta phải lấy lãi. Nhưng mà nếu mà ở mấy mức độ lãi chúng tôi cần phải xem xét là lãi lấy bao nhiêu %, nó quá vượt mức cho phép hay không. Có. Nếu vượt mức 5,5 vượt mức cho phép thì chúng tôi còn có phương pháp để giải quyết. Còn bây giờ việc trên này là hiện tại là tôi còn phải gặp trực tiếp trường lên đây thì chúng tôi lúc đấy mới làm việc, chứ còn ý kiến của chị chúng tôi sẽ ghi nhận, hiểu chưa? Thì tôi trả dần, bảo họ thì tôi trả dần, tôi đi làm tôi trả dần. Ý kiến của chị thì tôi sẽ ghi nhận ở đây. Rồi, bây giờ cũng xong rồi, bây giờ chị có thể đi về. Vâng, mong cán bộ giúp tôi về chỗ tiền với trường kìa. Rồi, bây giờ chị cứ đi về đi. Xong có gì khi mà chúng tôi triệu tập thì chị phải có mặt trên này, đó chưa? Vâng. Rồi, bây giờ chị về đi. Xin cán bộ về. Rồi. Cuối cùng cũng giải quyết xong một vụ việc. Bây giờ càng ngày càng nhiều việc phức tạp quá. May quá, thì tiếp với anh Hướng tha cho mình một con đường để đi làm ăn này. Từ nay con của mình cũng không lo nữa. Còn anh Hướng với chị Tuyết là người tốt ở đây chăm sóc con mình sẽ đi làm ăn ở một nơi nào thật xa để kiếm tiền, rồi mai kia mới có tương lai cho con.